Các bạn thân mến, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cuộc sống Nga. Chúc các bạn một ngày vui vẻ, thú vị. Các bạn thân mến, khi đến nước Nga hay tiếp xúc với người Nga, các bạn nên hiểu một số phong tục của người Nga. Tuy rất đơn giản nhưng sẽ giúp cho người Nga có thiện cảm hơn với bạn và sẽ nâng cao tầm giá trị của bạn. Bạn sẽ nhanh chóng hòa nhập với họ. Các bạn thân mến, nhiều người nước ngoài cho rằng người Nga thật kỳ quặc, hoặc họ nghĩ người Nga có nội tâm thật khó đoán và hành động nhiều khi không phù hợp với logic thông thường. Quả thật vậy, người Nga có những phong tục độc đáo và đặc biệt sẽ làm bạn ngạc nhiên và đôi khi là khó hiểu. Nếu lần đầu tiếp xúc với người Nga, bạn sẽ có cảm giác họ khó gần. Bởi người Nga rất ít khi cười với người lạ, họ chỉ cười với những người họ đã thực sự thân quen. Và đó là những nụ cười hoàn toàn thật tâm, họ không quen cười mà không có lý do. Và thậm chí còn hơn thế, che giấu tâm trạng không vui hay vấn đề bằng một biểu cảm vui. Với người Nga, họ nghĩ như thế là không chân thật. Ở những nơi công cộng, họ có xu hướng duy trì một vẻ mặt tập trung, nhưng chỉ cần người Nga rơi vào nhóm đồng nghiệp, bạn bè hay người thân, họ sẽ ngay lập tức biến dạng thành một người hay cười nhất trên thế giới và không ngừng cười đùa. Khi chào hỏi làm quen nhau lần đầu tiên với người Nga, bạn không nên tỏ ra quá thân thiện, thái độ xuồng xã hoặc quá dí dỏm hay bị người Nga khó chịu, thậm chí còn bị coi là yếu thế. Càng quen biết nhau hơn thì càng có thể tỏ thái độ thân mật hơn. Xưng hô với người Nga bằng tên gọi của họ đi kèm với tên của người cha. Các chức danh cấp cao thì mới sử dụng trong xưng hô, chẳng hạn như tổng giám đốc hay bộ trưởng. Có một số bạn sinh viên khi gặp thầy cô giáo của mình đã chào Privet, như vậy rất xuồng xã và thiếu tôn trọng thầy cô. Người Nga có quan điểm thừa còn hơn thiếu khi chuẩn bị những bữa ăn cho ngày lễ hoặc khi mời khách đến nhà. Và một điều tất nhiên là số món ăn luôn vượt mức cần thiết. Người Nga được biết đến với lòng hiếu khách của họ. Họ thích tiếp khách và vui vẻ khi đến nhà bạn bè và người quen. Bàn ăn tràn đầy đồ ăn là một thứ không thể thiếu trong những ngày gặp gỡ như vậy. Ngay cả khi bạn được mời đến uống một tách trà thì tốt hơn là không nên ăn trước khi đến. Người Nga có phong tục mang hết đồ ăn ra đãi khách, kể cả những món ăn mà nhà tự làm. Không có điều gì làm phật lòng bà chủ hơn là một chiếc bàn trống rỗng trong bữa ăn. Theo quan điểm của bà chủ nhà thì đây là một dấu hiệu cho thấy khách vẫn đói và thức ăn không đủ. Đối với người Nga thì năm mới luôn là ngày lễ lớn nhất trong mùa đông. Người Nga đón năm mới long trọng và hào hứng hơn nhiều so với lễ Giáng sinh. Với lễ Giáng sinh, họ chuẩn bị đón Giáng sinh bằng việc trang trí trong nhà, tổ chức các bữa ăn. Còn có phong tục đi xem bói, các cô gái trẻ chưa chồng mong muốn được biết tên của chú rể. Người ta tin rằng xem bói vào dịp Giáng sinh có độ chính xác cao. Ngày Tatiana, ngày sinh viên Nga, được tổ chức vào ngày 25 tháng 1 năm 1775 vào ngày tưởng niệm người Tuần giáo Kitô giáo đầu tiên Tatiana La Mã. Nữ hoàng Nga Elizabeth đã ký sắc lệnh thành lập Đại học Moscow, nay còn gọi là MGU, sau này trở thành trung tâm của khoa học và văn hóa Nga. Theo thời gian, ngày sinh nhật của trường đại học đã trở thành một ngày lễ chính thức của sinh viên Nga. Năm 2005, tình trạng này đã được chính thức hóa. Vào ngày này, các sinh viên tôn vinh người bảo trợ Tatiana của họ và ăn mừng kết thúc kỳ thi mùa đông. Mỗi thành phố và mỗi trường đại học có truyền thống riêng, có tiểu phẩm, có buổi hòa nhạc, hội khiêu vũ, triển lãm, trò chơi, đồ ăn miễn phí và giải trí vân vân. Đối với phụ nữ, dù ở lứa tuổi nào, chỉ ngoại trừ là cụ già, còn lại tất cả được gọi là Devushka, có nghĩa là cô gái. Ở Nga, họ quen đối xử đặc biệt với phái đẹp. Phái đẹp ở Nga thường được nhường chỗ trên xe công cộng, được giữ cửa, đưa tay, rút ra khỏi xe. Sự ga lăng như vậy không được coi là sự xâm lấn vào sự độc lập hoặc suy thoái về phẩm chất kinh doanh của người phụ nữ. Nhưng việc nhìn chằm chằm vào cô gái lạ ở những nơi công cộng, bắt bớ, tán tỉnh dai dẳng, huýt sáo được coi là hành vi xúc phạm, vân vân. Người Nga rất thích kể những câu chuyện hài, tiếu lâm, họ kể những chuyện hài trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Họ có thể đang nói bỗng dưng ngắt mạch nói chuyện với những câu đại loại như tôi nhớ có câu chuyện hài như thế này và họ bắt đầu kể lại. Có thể câu chuyện hài đó không liên quan gì đến chủ đề mà họ đang nói chuyện. Thích đùa ở Nga nói chung là những người vui tính, họ thích đùa, thích pha trò cười, thích chuyện cười. Họ đánh giá cao sự hài hước và châm biếm, họ biết cách tự cười mình. Thích chèn những trích dẫn từ những bộ phim nổi tiếng, đặc biệt là những bộ phim hài của Liên Xô vào lời phát biểu của họ. Ai cũng thích những bộ phim đó bất kể tuổi tác. Có khi để hiểu được người Nga đùa về cái gì phải xem bộ phim nổi tiếng thời Xô Viết như phim Tình yêu và chim bồ câu, Moscow không tin những giọt nước mắt, Cánh tay kim cương, vân vân.
Với câu hỏi công việc ổn cả chứ thì người Nga thường trả lời rất cụ thể và chi tiết về công việc của mình, cuộc sống của mình. Họ sẽ không bao giờ đáp lại một cách xã giao hoặc sáo rỗng, chẳng hạn như cảm ơn bạn, mọi việc đều tốt. Người Nga không ngại kể về công việc của mình, cũng như không coi điều đó là điều xấu. Nên nếu bạn muốn biết về đời sống của họ, hãy đặt câu hỏi chân thành và bạn sẽ nhận được câu trả lời hết sức chân thành từ họ. Phụ nữ Nga có quan điểm là phải luôn đẹp khi đi ra ngoài, chính vì thế, thậm chí là chỉ đến một siêu thị nhỏ ở gần nhà họ cũng phải ăn mặc rất cầu kỳ và chảy chuốt không khác gì đi lễ hội. Khi bạn được mời đến làm khách tại nhà một người Nga thì đó là một điều rất vinh hạnh vì họ chỉ mời những ai họ thật sự thân thiết. Và một điều cần chú ý là đừng bao giờ đến làm khách tay không. Ở Nga mọi người không bao giờ đến chơi tay không, ngay cả khi đó không phải là sinh nhật mà chỉ là một cuộc gặp gỡ bạn bè, nhất thiết phải mang theo một thứ gì đó. Đây có thể là một chiếc bánh gato, một chai rượu vang hay phong sô-cô-la dành cho thành viên nhỏ nhất trong gia đình. Món quà không quan trọng, miễn là có, nếu không bạn sẽ bị coi là keo kiệt. Bắt tay khi đeo găng, đây là hành động được coi là cực kỳ bất lịch sự ở Nga. Bạn nên tháo găng tay trước khi bắt tay với người khác. Bạn cũng tuyệt đối không được bắt tay qua ngưỡng cửa vì người Nga tin rằng đây là điểm gỡ và dễ dẫn đến cãi vã. Gặp mặt giữa nam giới khi bắt tay nên chặt nhưng không nên lắc mạnh. Trường hợp một bên là nữ thì thời gian bắt tay không nên kéo dài, nên bắt tay chặt khi chào gặp mặt và tạm biệt người Nga, đồng thời nhìn thẳng vào mắt của họ. Tặng ví rỗng. Người Nga tin rằng tặng ví rỗng là điểm gỡ, là trù ẻo, người nhận quà bị nghèo đói hoặc gặp khó khăn về tài chính. Vì vậy, nếu muốn tặng ví cho một ai đó thì bạn nên nhớ hãy bỏ một thứ đặc biệt vào trong ví trước. Khi bạn hát hơi tại Nga, rất có thể một ai đó sẽ bước đến bên bạn và nói Bút Zarovy, nghĩa là chúc sức khỏe, cho dù không quen biết. Thực tế không chỉ có người Nga, rất nhiều dân tộc khác trên thế giới sở hữu tập tục này. Người ta tin rằng lúc hát hơi, bệnh tật và ma quỷ sẽ bay ra khỏi cơ thể. Ngoài ra hành động này làm khơi dậy sức mạnh của con người. Những người chưa lập gia đình không nên ngồi ở góc bàn, nếu không họ sẽ không thể kết hôn. Tại một số nơi, vị trí này khiến cho bạn không thể lập gia đình trong vòng 7 năm tới. Sinh viên cũng có điểm, dấu hiệu riêng của họ, như không cắt tóc vào kỳ thi, vào nửa đêm trước ngày thi phải hét thật to gọi sự may mắn đến và cầm rắc chốt ca vẫy qua cửa sổ. Vào ngày đi thi cần đặt đồng xu 5 rúp dưới gót chân ở bên trong giày. Người ta tin rằng những thao tác này sẽ giúp cho mình có điểm tốt. Tất nhiên không nên quan trọng hóa các điểm và dấu hiệu. Các bạn thân mến, ngoài ra rất nhiều phong tục thú vị của người Nga, các bạn hãy từ từ khám phá nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để ủng hộ chúng tôi. Xin trân trọng cảm ơn.